think if feel em thấy là nắng mà thì tụi nghe chun ăn nghe apa im mẹ mẹ mình không muốn được mình có gì đâu lâu ta la cả hình na choai ngà lâu ta la cái chính nunอีเฟียมาเซ่อีสวยวัดแล้ววันนี้ค่ะ ก็ใส่บัดดูแล้วนี่ค่ะค่อยฟอนจูกันหล่อไหม เฮ้ยรอนกัลเตะโซน่ามินสดเบรอกระช่างดิกจวนฟอนฮะก็ละเล็ดดอนมาเซ่โซน่าจูไบบุลมีไงตัวรันเนี่ยอีส่วนนี่ปุ้ยสั่งอ่ะใส่เฮาแต่พิงข้าซอยเตะเฮ้ยค่ะอีซิมกัดแล้วหรอमिजोरम प्रेस बटालियन ले यूपीसी नालका थ्रिल तो लौता का नहीं हमसे हम लो खरा भो पकत भो हिंजोम मुलमम चिंग तो सु हवाई रम का लौताक लोग थुक आयो रे माँ आयो रे माँ Kể ngóm lo bị má mà bết dây ba hết kì vật vắt ra nó mà thì thế thì mấy chặt thầu ha cắt ra cắt phá cắt sụt hề cắt đi dây nè đi khinh bà hạt cắt đi hề nó là mà ông là phép gì có thiên thì đèn kim mà xia em có thiên thì đèn kim mà xia em cái này muốn đi ăn nán lúc đó là dễ này à phải có cái ăn nán lên mà nó rong rong ô apoi ver mai
Holding hands, walking forward.